Đây mình có chuẩn bị sẵn rồi, chỉ lắp vào. Mình phải chuẩn bị một cái loại ống pin ống 21 khoảng 450 phân. Mình dùng tầm nhất vừa hai cái góc 3 này, một tìm cái cắt này, cắt hai đường thôi. Cái này đều đóng gỗ vào cho chặt. Cái này một cái này cũng đóng gỗ vào và đóng một cái nan hoa vào để làm chân. Ra dọc giấy mình bẻ góc lỗ này, để cái đoạn còi lỗ này. Nói lắp lại. Làm cái này. Lắp hai cái để khóa lại. Một con ở chỗ này nhé. Còn ở chỗ này thì để khóa nó phải quay vòng tròn. Nếu mà điều chỉnh to vòng tròn to này thì mọi người tháo ra rồi nè. Nhưng mình không có cái con chặt ba. Thì cái này mọi người có thể thay cắm cái đầu cái bi. Cắt một cái đoạn này, gắn vào này. Để cắm vào lỗ này, tìm cái lỗ ở trong này. Lỗ này mọi người dùng con vít này, hơi nhỏ này. Đây trong này là cái phần này mọi người cắm lại. Cắt phần này cắm lại. Ok. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình. Mọi người nhớ ấn like và theo dõi kênh để ủng hộ mình nhé. Bye bye.